Sú hộp mè, xé hộp mù á? No, hôm nay cùng tôi xé bông mút nha. Ôi, nó mềm mềm, núng nính lắm. Đó, chỉ với 2 cốc trà sữa thôi mà xé được nè. Ê hề bông mút á. Tôi thấy là bông mút nhà Môn Tổ thì quá là đỉnh rồi. Nè, tôi có một nồi là biết như nào rồi đó. Thì cái bản này á, bản đào này á là dùng cho khô ha. Thì sẽ để dùng táp phấn phủ á, táp khô đó. Tôi thấy là khá là ok. Bông nó mịn á, nó kiểu mềm. Trời, bông mút nhà Môn Tổ thì tôi chấm 10 trên 10 rồi, không cần phải bàn cãi gì nữa. Đó, kiểu ai mà ẩu như tôi á, kiểu bị mất bông mút á thì tuyệt vời.